Ngươi có tin được không? Đứa trẻ này mới có 2 tuổi, đã bị chính mẹ ruột của mình sống sờ sờ đào đi linh cốt. Mẹ ơi, con đau quá. Chỉ vì tỷ tỷ của nó cần. Mẹ ơi, người đừng đi. Đừng trách ta. Tỷ tỷ của ngươi cần nó hơn ngươi. Mẹ ơi, con là yêu quái sao? Đừng bỏ rơi con, đồ khốn kiếp. Nó cứ thế ngã xuống. Tại sao ư? Không ai biết cả. Bên dưới vách đá ẩn giấu một vết nứt không gian, và vận mệnh của nó sẽ hoàn toàn thay đổi từ khoảnh khắc này. Đây là vùng đất cấm kỵ bị thế gian lãng quên, nơi chôn cất vô số cường giả thời viễn cổ. Thần mộ nghĩa địa của các vị thần vẫn còn sống sao? Mạng của con bé này lớn thật đấy. Tỉnh rồi, bị đào sống linh cốt mà vẫn sống được. Các vị già xinh đẹp ơi, tại sao các người lại bay được? Con bé nhìn thấy chúng ta kìa. Thế này là sao? Nó là đồ đệ của ta rồi. Mấy lão già các người tránh ra hết đi. Nha đầu này là lão phu phát hiện ra chứ. Ngươi nhìn thấy trước thì là của ngươi chắc. Lão phu vừa rồi cũng nhìn ngươi một cái. Chẳng lẽ ngươi cũng là của ta luôn hả? Cầm miệng hết đi. Nha đầu này trời sinh thích hợp tu luyện thể thuật. Đi theo các ngươi thì có tiền đồ gì? Đương nhiên nên bài lão phu làm sư phụ. Cái lão già thối tha nhà ngươi ôm cái đống luyện thể pháp luyện đến cuối cùng đầu óc cũng lú lẫn luôn rồi. Xương cốt của đứa trẻ này bị đào mất linh cốt. Kẻ nào ra tay tàn độc vậy? Không còn linh cốt thì đã sao? Người khác không thể tu luyện, không có nghĩa là con bé không thể. Bắt đầu từ hôm nay, chúng ta sẽ dạy con tu luyện. Nặng quá. Con không chịu nổi nữa rồi. Tại sao con bé đó lại trông như không có chuyện gì vậy? Đường lên núi bị hỏng rồi sao? Thú vị thật. Sao các người đi chậm thế? Ta sắp lên đến đỉnh núi rồi này. Đứa nhỏ nhà ai vậy? Không biết nữa. Nhưng tại sao con bé lại đang đi trên vấn tâm lộ đường hỏi tâm? Làm sao có thể chứ? Nó không cảm nhận được uy áp sao? Thú vị. Đúng là một mầm non tốt, một mầm non hiếm có. Sao có thể chứ? Cực phẩm thiên linh căn, lại còn là hỏa mộc song linh căn. Cô bé này, đến Phụng Huyền Tông của ta đi. Bổn tọa bảo đảm linh linh căn của ngươi hợp với bản đến Phụng Huyền Tông đi. Trấn phái công pháp chắc chắn sẽ các tông môn nhận đệ tử lại náo nhiệt như vậy sao? Các vị, đừng nghĩ ngợi nữa. Đây là truyền nhân mới của bổn tọa, đệ tử đích truyền duy nhất của trưởng môn. Chuyện gì vậy? Chắc linh thạch đã kiểm tra linh căn có vấn đề rồi. Chắc linh thạch bị vỡ rồi. Không, nhìn kỹ kìa. Linh cốt của ngươi đâu rồi? Bị người ta đào đi rồi. Cái gì cơ? Linh cốt bị đào mất rồi. Bị hại từ khi còn rất nhỏ sao? Tại sao tiền bối đột nhiên lại tặng quà là vì thích nhà đầu đáng yêu nhà lại đây nhận quà nào? Tiền bối lén dùng lời dụ dỗ trẻ nhỏ như vậy thì không tốt lắm đâu nhỉ? Không thể nào. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Sát khí. Cảm tạ sư điệt. Chuẩn bị xong rồi. Ngươi nhìn ta làm gì? Cô bé này, hãy đến Phụng Huyền Tông của ta đi. Bổn tọa sẽ tự mình nhận ngươi làm đệ tử thân truyền. Đệ tử sao? Tiểu Trần điên rồi à? Tiểu Trần, ngươi muốn cướp người của ta sao? Thật là một món hời. Tại sao lại không được cướp chứ? Tiêu Thần lại trực tiếp mở miệng nói rõ ràng tự mình xuống chân núi hộ tống người lên. Nghe đầu này rốt cuộc là lai lịch gì vậy? Người thứ hai vượt qua vấn tâm lộ kìa. Là hắn ta. Người thứ hai qua được vấn tâm lộ là năm nay thật thú vị. Chính là Mạc Lan Y đó. Nghe nói thiên phú cực cao. Đệ tử Mạc Lan Y bài kiến các vị tiền bối. Nghe nói trên đường đi lên không hề dừng lại một bước nào. Khí tức vô cùng ổn định. Đúng là một mầm non tốt. Hóa ra là quang linh căn.
Xét về độ tinh thuần của truyền đã bao nhiêu năm rồi chưa xuất hiện một quang linh căn thế mà xuất hiện hai quái thai liền. Có quá phóng đại không vậy? Quang linh căn tốt như vậy sao? Tất nhiên rồi. Trong toàn bộ giới tu chân cũng cực kỳ hiếm thấy. Đúng vậy. Nó ở chỗ nào chứ? Có tốt hơn ta không? Đến đây đi. Lão Phu sẽ đích thân dạy người vớ vẩn. Đến chỗ ta này. Thì ra là vậy. Hắn muốn bái trưởng môn làm thầy. Hóa ra là thế. Đệ tử nguyện bái trưởng môn làm thầy. Nếu ngươi không muốn bái các phong chủ khác làm thầy, vậy thì vào nội môn tu hành đi. Đệ tử nội môn sao? Trưởng môn không chịu nhận ta sao? À, các ngươi xem kìa, nói trên đường đi không hề dừng lại. Khí tức rất ổn định, đúng là một hạt giống tốt. Quang linh căn, hóa ra là quang linh căn. Độ tinh thuần của truyền thừa cao đã bao nhiêu năm rồi chưa từng xuất hiện. Lần này thế mà có tới 2 quái thai liền. Làm đệ tử đích truyền của trưởng môn thì có gì không tốt chứ? Ngươi thì tốt rồi, nhưng cốt truyện cuốn sách này hình như bị lệch rồi. Ngươi nhìn ta làm gì? Rõ ràng không nên như vậy chứ. Tại sao mọi thứ đều thay đổi rồi? Đừng hoảng loạn, phải lấy được thân phận đệ tử của Tần Xuyên trước đã. Là đệ tử thất lễ, nếu phong chủ không chê, đệ tử nguyện gia nhập Tử Lăng Phong. Lão Phu cầu Tử Lăng Phong chủ hôm nay trở đi chính là đệ tử thân truyền của Tử Lăng Phong ta. Ha ha ha. Chúc mừng Nguyệt phong chủ đã nhận được một hạt giống tốt. Tương lai của đứa trẻ này thật đáng mong đợi. Kỳ lạ thật. Quẻ bói của ngươi chưa bao giờ sai cơ mà. Nhưng lần này chỉ vì hắn ta xuất hiện mà mọi thứ lại thay đổi. Sao ngươi cứ nhìn ta mãi thế? Đứa nhỏ này có điểm kỳ lạ. Chúng ta đi thử xem sao. Cái này trông có vẻ ngon hơn nè. Tiểu sư muội, vừa rồi ta quan sát thấy khí tức của muội có chút yếu. Nếu muội không chê, ta có thể bắt mạch kiểm tra thân thể giúp muội. Kiểm tra thân thể sao? Dược linh căn là giỏi nhất về mặt chữa trị, có lẽ có thể giúp ích được cho tiểu sư muội. Không cần đâu. Trưởng môn, đệ tử chỉ là một kẻ chỉ có 70% độ tinh thuần của phẩm linh căn như ngươi. Tốt nhất là bớt xen vào đi. Trưởng môn đều tự mình giải quyết chuyện này rồi. Nếu không mũi kiếm của bản tọa cũng chưa giải quyết được rồi sao? Ta? Hai người họ đang cãi nhau vì mình sao? Hả? Ha ha ha. Thấy chưa? Người ta căn bản là chẳng thèm để mắt đến ngươi đâu. Chuyện gì vừa xảy ra thế? Hả? Là ta làm sao? Đừng đụng vào hắn. Cái này ngon thật đấy. Hắn ta là ai vậy? Tránh xa hắn ta ra đi. Của này đỏ hơn nên chắc chắn sẽ ngọt hơn nè. Tiểu Vô Song, con có nghe thấy chúng ta nói gì không đấy? Ngươi cũng muốn cướp linh cốt sao? Yên tâm đi, bổn tọa còn không đến mức đi cướp linh cốt của một đứa trẻ. Vậy thì tốt, hôm nay nhận đồ xong rồi. Về thôi. Giờ chúng ta đi đâu vậy? Trở về Vân Đỉnh Phong với bản tọa. Tất cả những thứ này đều là của con. Sau này núi này cũng là của con nốt. Sư phụ giàu thế. Nói trước nhé. Nếu không có việc gì thì đừng có tìm con đấy. Ta tới đây để đưa người. Đưa người? Người ngươi muốn đưa tới là ai? Chính là nhị sư phụ. Đây là... Chuyện gì vậy? Đến rồi. Để ta lên trước. Không thể nào. Lão tổ. Thạch đầu nhỏ, tiểu thạch đầu. Lão tổ, cuối cùng con cũng đợi được người rồi. Sư phụ, người đi lâu quá rồi đó. Khóc cái gì chứ? Ta cũng có sống lại thật đâu. Đúng vậy.
Nói bậy bạ gì đó. Nhị sư phụ, Tiểu Thạch Đầu. Đây là đệ tử đóng của đệ tử cuối cùng cũng là sư thúc của người đó. Sư thúc, con bé là sư thúc của con sao? Đúng vậy, nó là đệ tử cuối cùng của ta, đương nhiên là sư thúc của ngươi rồi. Đệ tử bái kiến sư thúc. Thật ra cũng không cần nghiêm túc như vậy đâu. Tiểu Thạch Đầu, ta có một chuyện vẫn luôn không yên tâm. Xin lão tổ cứ căn dặn. Vô Song, nhị sư phụ, cả đời này của ta, người khiến ta không yên lòng nhất chính là con bé. Nó vốn là cực phẩm hỏa mộc song linh căn, thiên tư tuyệt thế, nhưng linh cốt của nó đã bị người ta đào đi mất rồi. Là kẻ nào làm chứ? Đau mãi rồi cũng thành quen thôi ạ. Ta muốn người đi tìm lại linh cốt cho con bé. Nếu như không tìm lại được thì hãy tái tạo lại linh cốt cho nó. Đệ tử tuân lệnh, tuyệt đối sẽ không từ nan. Vô Song nha đầu, sau này đã có người bảo vệ con rồi. Sư phụ cứ yên tâm, Vô Song sẽ sống thật tốt. Hãy sống thật tốt nhé. Nhị sư phụ, người lại muốn bỏ con lại sao? Tiểu sư thúc tổ, từ hôm nay trở đi, kẻ nào dám hại người, đệ tử nhất định sẽ bắt hắn phải trả giá gấp trăm lần. Lão tổ đi thong thả, đệ tử nhất định sẽ đi tìm lại linh cốt cho tiểu sư thúc. Toàn thể trưởng lão đệ tử, xin nghe theo lệnh của tiểu sư thúc. Các vị sư điệt, chờ một chút đã. Lần đầu gặp mặt, ta cũng nên tặng chút quà gặp lễ chứ nhỉ. Đây chẳng phải là nửa bộ sau của Thanh Huyền Trần Quyết đã thất truyền nhiều năm sao? Bình cảnh tu luyện đã 3 chết mà lại bị một câu nói trong này làm chuyện theo cái này chắc chắn là không chết được đâu. À, đa tạ sư thúc đã ban pháp. Đa tạ sư thúc. Đa tạ sư thúc. Được rồi. Khoan đã, chúng ta đã nhận quà của sư thúc rồi. Thế quà đáp lễ của các ngươi đâu hả? Nhiều bảo vật thế này, sư thúc đừng khách khí nha. Tất cả, thực sự là cho ta hết sao? Sư thúc nhận của con trước đi. Nhận của con cái này dùng để tự vệ là tốt sư thúc đó. Người nhìn cái này xem. Các vị sư điệt, thật ra không cần phải khách khí như vậy đâu mà. Sư thúc có vui không à? Nhiều bảo bối quá đi. Lão tổ đã giao phó việc của sư thúc rồi. Là tông chủ đệ nhất của Vân Lan Tông, bản tọa sẽ tự mình đi tìm bí pháp tái tạo linh cốt. Các ngươi ở lại phải chăm sóc thật tốt cho sư thúc. Chờ chút đã. Công pháp ta tặng các người đó, về nhờ chăm chỉ luyện tập nha, sẽ có bất ngờ lớn đó. Tuân theo mệnh lệnh của sư thúc. Bất kể phải trả giá thế nào, cũng phải tìm lại linh cốt cho tiểu sư thúc. Nhưng mấy cái pháp khí này ta lại không dùng được. Tại sao lại không dùng được chứ? Ta không có linh khí mà. Linh bảo, phù bảo, cho đến đan dược đều không kích hoạt được. Sư thúc, người thử cái này xem. Càn khôn tối hoặc nhận chữ vật này không cần dùng đến linh lực, dùng thần thức là có thể nhận chủ rồi. Thành công rồi này. Xem ra vật này rất có duyên với sư thúc đó. Thành công rồi, thu hết vào trong rồi nhé. Như vậy là an toàn rồi. Nghiêm Hưng, lập tức sắp xếp cho tiểu sư thúc nhập tông đi. Đệ tử tuân lệnh. Nhập môn sao? Tiểu sư thúc nếu muốn ở lại tông môn thì phải xác minh danh tính. Đệ tử của tông môn sau khi nhập đều phải đến điện truyền thừa để thắp sáng mệnh đăng. Vậy thì đi thôi. Được. Tiểu sư thúc, mời đi theo đệ tử. Vân Lan Tông thật sự rất đẹp nha. Tiểu sư thúc, sau này người sẽ từ từ thích nơi này thôi. Đây chính là điện truyền thừa. Thắp sáng mệnh đăng sau, người sẽ chính thức là đệ tử cốt cán của Vân Lan Tông. Một khi mệnh đăng được thắp sáng, nó sẽ kết nối trực tiếp với sinh mệnh phục chế. Đèn con thì người con. Tông môn có thể qua đó mà biết được đệ tử. Đây chính là vật chứng minh thân phận đệ tử Vân Lan Tông. Thật đó. Vậy đèn của ta đâu rồi? Đứng vững nhé, ta chuẩn bị khởi động trận pháp của hồn đăng các đây.
Trận pháp truyền thừa của hồn đăng các. Á, tên hiển thị, lão tổ khai phái thạch lỗi. Ta đỉnh vậy sao? Nói nhảm gì thế? Trận pháp của điện truyền thừa chắc chắn là tên bị hiển đại sư huynh. Không xong rồi. Điện truyền thừa xảy ra dị động rồi kìa. 完了，这下不出半个时辰，全宗门都要知道了。知道就知道吧，反正也瞒不住。Tại sao lại không có cái nào hợp với ta hết vậy? Tiểu sư muội, muội rốt cuộc cũng chịu bế quan, cứ tưởng muội phải đóng cửa tu luyện lâu lắm chứ. Đã quyết định chưa? Muốn học loại công pháp nào? Vẫn chưa quyết định được nữa. Đi gom góp ý kiến của mọi người. Hôm nay là buổi cuối cùng của lớp khai sáng đan đạo. Chúng ta đang trên đường đến buổi kiểm tra. Tiểu sư muội đi chung đi. Ta sẽ giới thiệu cho muội mấy đệ tử mới. Sau này mọi người đều là đồng môn sư muội, có gì còn chiếu cố lẫn nhau. Cái vị tiểu đệ tử kia, đừng ngủ nữa, bài thi bắt đầu rồi. Mặc nhiên, phần câu hỏi cơ bản đã cộng thêm điểm câu hỏi phụ là 110 điểm, hiện đang xếp vị trí thứ nhất. Chỉ nhớ siêu phàm, vô song. Câu hỏi cơ bản và cả câu hỏi phụ đều đã tổng cộng là 130 điểm. Xếp hạng nhất đã lên đây nhận phần thưởng của con nào. Ngoan lắm. Đây là phần thưởng của con. Sư thúc, tiểu sư muội đã lâu không có thể đạt điểm hết cả loại linh chi trong cái đề bài này là do ta không hề có chuyện thiên vị ở đây. Ví dụ như con bé nói van van được 2 loại linh thảo này được ghi chép trong chương cấy ghép cổ đại, trang 368 cuốn Tử Lâm Linh Chi Đại Hoàng. Hừ, Mạc Lani, ngươi là đệ tử của Tử Lăng Phong chúng ta, sách của tiền bối nhà mình thì cũng nên để tránh việc ra mà xem biến mình thành trò cười. Còn người nữa, chữ viết xấu quá đi mất. Đứa trẻ con 3 tuổi viết cảm tạ sư thúc đã quá khen ạ. Ha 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 ha. Tiểu sư muội, chúc mừng muội nha. Viên hỏa linh thạch này cảm ơn tỷ tỷ đã nhắc nhở. Giờ muội mới biết là giành hạng nhất thì mấy môn còn lại của lớp đúng vậy. Cuối tốt quá, thế thì chắc muội ám sạch phần thưởng luôn quá. Bằng mọi giá ngươi phải đoạt lấy nó. Muốn giết hắn ta. Ta muốn hắn phải chết. Dám ra tay ngay trong tông môn, ngươi chán sống rồi hả? Đi thôi, Tiểu Bạch. Đây chẳng phải là tiên hào của tông chủ sao? Tại sao chứ? Tại sao linh thú tiên hào của tông chủ cũng bị con bé đó khuất phục vậy? Bán theo lâu như vậy rồi thì cũng nên lộ diện đi chứ. Không ổn rồi, ngươi là đang tìm ta sao? 10 năm rồi. Xuất手之前就该想到进去。Ai cho ngươi cái gan đó hả? Ngươi là đứa con của khí vận chi tử mà ta còn không thể đánh trả chắc. Ngươi đánh trả cũng hợp lý thôi. Sao trên người ngươi lại có nhiều pháp khí như vậy chứ? Có bản lĩnh thì ngươi dùng bảo vật đè chết ta đi. Ha ha ha. Ha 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 ha. Chúng đòn rồi phải không? Ngươi đánh không đúng quy củ tu tiên gì cả. Chịu một đòn tổn hại nặng như vậy mà sao ngươi vẫn chưa chết? Chỉ còn một lá bài tẩy cuối cùng thôi. Ta xem ngươi chống đỡ được bao lâu. Thiên đạo ban thưởng công đức.
Bắt được ngươi rồi nha. Mùi vị không ngon lắm. Chịu xong 9 đạo thiên lôi rồi, ngươi không thể dám phạt ta nữa đâu. Thi thể đâu rồi? Ủa, thi thể biến đâu mất rồi? Sư tỷ, suýt chút nữa là thành công rồi. Nếu như tim của ngươi không nằm lệch sang bên phải thì đến Đại La Kim Tiên cũng không cứu nổi ngươi. Không phải ngươi nói hắn là một kẻ phế vật sao? Tại sao lại mạnh như vậy chứ? Hắn rõ ràng không có linh căn, tu luyện theo một lối đi riêng. Lối tu luyện đó không cần linh căn, một chiêu có thể phá vạn. Kẻ đi theo con đường tu luyện đó chính là sự tồn tại đáng sợ. Ta phải đi ngủ đông đây. Thời gian này đừng có chọc vào hắn nữa. Mối thù này ta sẽ không bỏ qua đâu. Con có biết làm vậy nguy hiểm lắm không? Nếu xảy ra chuyện gì thì phải làm sao? Con sẽ không bao giờ lén chạy ra ngoài nữa đâu ạ. Thật đó mà. Sư tỷ, tỷ đến rồi. Ngươi dám giết đứa con mà ta hết mực nuôi nó, ta sẽ đồng quy vu tận cùng chết với ngươi. Giờ ta đang ở ngay trong thức hải của ngươi đây. Ngươi nói xem hai chúng ta ai sẽ sư muội hả? Chúng ta đi vào thôi. Tránh xa ta ra một chút. Sư muội, ta đã làm sai điều gì sao? Ồ, là do sức khỏe của muội không được tốt đúng không? Sư tỷ, sao muội chưa từng nghe nói tỷ bị chỉ là dị ứng với một vài thứ thôi mà. Sư tỷ, tỷ đừng có đùa nữa. Bộ dạng hóa trang này xấu xí thật đấy, đúng không? Ta đã nói rồi, ta rất biết ơn vì người đã ngươi cứ lượn lờ bên cạnh ta muốn làm ta chết nghẹt hả? Ngươi thừa biết hiện tại ta tạm thời chưa thể tu luyện, chẳng khác nào người phàm cả. Tránh ra đi, Vô Song là đệ tử cuối cùng của bốn tông. Sao có thể gia nhập Hồng Phúc Phong của ngươi? Nhớ là tiên trận đã mở rồi, xin đừng đến gây thêm rắc rối nữa. Thiên phú của tiểu Vô Song lại có liên quan đến vận mệnh của cả Vân Lan Tông. Không cần ngươi phải nhắc, ta chỉ muốn hỏi ngươi trận pháp đã mở chưa? Mau chóng chuyển linh khí vào đi. Nguyên Anh đan cực phẩm, Kim đan thượng phẩm, đan dược trung phẩm đều tin được đủ cả, không thiếu một loại nào. Tiểu sư thúc, người đã sẵn sàng chưa? Đây là nguyên liệu yêu thú cấp 8 đó. Mặc Nhiên, người rút kiếm ra làm gì vậy? Ngươi nhất định phải thuộc về ta. Phía trước chỗ của sư thúc xảy ra chuyện gì vậy nhỉ? Là luồng khí tức truyền ra từ ngọn phong. Chắc là tông chủ lại đột phá tiến cấp rồi. Đợt lôi kiếp này dữ dội thật đấy, trông như là thiên lôi đang nổi giận vậy. Hôm nay không phải có người đột phá mà là có phù bảo xuất thế. 6 đợt thiên lôi giáng xuống. Xem ra là lục lại còn là loại phù bảo có sức mạnh rất lớn. Hóa ra là phù bảo xuất thế sao? Trong tông môn lại ẩn giấu một vị đại sư thâm sâu khó lường như vậy sao? Sư phụ, người lại đổi tạo hình mới nữa rồi hả? Trông con cũng đâu có đẹp đẽ gì đâu. Lưu Phong chủ, tông chủ biến thành bộ dạng này chắc chắn là do đợt lôi kiếp vừa rồi gây ra. Phù văn đẹp quá đi mất. Thực sự có 6 đường đúng là lục phẩm phù bảo rồi. Tông chủ, rốt cuộc thì bảo vật này lá bùa may mắn này chính là cửu mạng phù bảo. Có nó bên người thì có thể tịnh hóa hết thảy khí độc, tự nhiên gia tăng thọ mệnh. Cho dù có bị mất hết tu 6 đi chăng nữa. Ý của người là nếu như giao cho đại thành kỳ lão tổ sử dụng thì có thể dễ dàng độ kiếp trong toàn bộ tông môn của chúng ta. Đúng là một món hời lớn mà. Tốt lắm, chấp pháp đường chủ có ở đây không? Có đệ tử. Tông chủ, cái này là do người luyện chế sao? Đúng vậy, đây thực sự là do bổn tông chủ ta là thấp thỏm quá đi.
Cái đám tép diều này cứ nghĩ phù bảo là thực ra đều sai hết rồi. Chờ ngươi luyện hóa nó, cộng thêm quang linh căn cái gì mà cửu mạng tránh trường khí độc nó rồi thì linh lực hệ quang giải độc của ta còn. Ngươi nói cái gì cơ? Ngươi muốn hủy hoại tấm phù bảo này đúng này rồi. Thì vai trò của ta chẳng phải dù gì cũng là người tu hành. Tại sao lại so bì bản thân mình với một vật chết chứ? Nếu ngươi có thể biến thứ này thành của thì chẳng phải tốt hơn sao? Tiểu Vô Song à, nếu như người không có việc gì hay là tới Hồng Phúc Phong của ta làm thái, chúng ta nhất định sẽ hết lòng hiếu kính. Trần Phong chủ, không phải ta không muốn làm người thế đó. Ta bây giờ chỉ là một người phàm. Mỗi tháng người chỉ cần cung cấp phù lộc, muốn vẽ cái gì thì cứ vẽ đổi lại. Chúng ta cung cấp cho đồ ăn và bên phía trưởng môn mỗi tháng nhé. Nếu các ngươi cần phù lộc gì thì cứ tới ta có thể vẽ giúp cho. Hoặc có chỗ nào tu luyện bị tắc nghẽn ta sẽ cố gắng chỉ dẫn cho các ngươi. Nhưng cái kiểu giao chỉ tiêu nhiệm vụ bắt buộc mỗi tháng thế này thì vậy người muốn đổi lấy cái gì nào? Chỉ cần cho ta một ít đồ ăn chứa linh khí, loại có thể ăn được ấy là được rồi. Chỉ cần có đồ ăn là được sao? Ta, Tiểu Vô Song ơi, Nha Kim tiền thử chuột ngậm vàng của ta sở hữu cả một dãy đó nha. Nếu người muốn biết thì có thể theo ta về đó xem thử. Nhà Kim tiền của sẵn sàng đổi món liên tục để cung cấp sản vật linh sơn cho người. Thế là quyết định vậy đi nha. Không ngờ được luôn, cái danh hiệu đồ ăn vặt ngon nhất cũng có ngày phải chịu thua sản vật linh sơn. Này, đãi ngộ bên Hồng Phúc Phong của các người tốt thật đấy. Ta thật sự ngưỡng mộ các người. Sao lại thế chứ? Ta nghe nói các người phong chủ đối xử cực kỳ tốt với Vô Song, một cái là tặng ngay cho con bé. Tiểu sư muội rõ ràng còn chẳng phải thế mà lại được hưởng đãi ngộ. Lẽ ra phần tài nguyên đó phải được dùng tốt kể đến cả tu luyện cũng không làm lãng phí tài nguyên của tông môn mà thôi. Phong chủ rốt cuộc là có ý đúng vậy đó. Tại sao phải đối xử mấy cái tiền công hiến đó cho bé thì không phải chỉ là một kẻ nào bên ngoài kích bác ly gián. Phong chủ chưa từng dùng đến một phần tài nguyên chung, tất cả đều là tài sản riêng hợp pháp của ngài. Nếu các ngươi còn dám nói năng sằng bậy thì cuốn gói cút khỏi Hồng Phúc Phong ngay lập tức đi. Người cứ yên tâm, chuyện này cứ để con xử lý cho. Đến đây nào, Tiểu Vô Song, món đôi bò nướng này là dùng đôi của linh cương tinh ngưu cấp 4 để làm. Linh cương tinh ngưu chỉ sống ở những nơi có linh khí vô cùng, chất thịt của nó là mềm mỏng nhất luôn. Đa tạ Trương tông chủ, đa tạ Kim tiền đại ca, ta thích thì ăn nhiều vào một chút nhé. Đây vẫn là những người mà con từng quen tiền sao? Và cả sư phụ nữa. Biết đâu tức là không phải mơ rồi. Cho nên hai người thực sự bị dọa cho khiếp vía rồi hả? Ha, Tiểu Vô Song, đây chính là đại đệ tử của ta, thiên phú cực kỳ xuất sắc, bây giờ đang chờ thời cơ để đột phá bứt phá. Chào huynh, Giả sư huynh, nếu gọi thẳng tên của hắn là được. Đừng đột mặt ra đó làm gì, mau chào người ta đi. Sư muội đừng khách sáo xa lạ như vậy, cứ gọi muội là Vô Song sư muội, Vô Song sư tỷ chứ. Giả sư huynh cũng muốn cùng xem. Đi chung đi. Nguyên liệu yêu thú cấp 5 thế này, chẳng lẽ con bé định tự tay vẽ bùa sao đấy à? Hỏng rồi, lãng phí nguyên liệu rồi. Thành công rồi, tổng cộng là 10 bộ định phong, 10 bộ bạo liệt phù, 10 bộ huyễn ảnh phù, 10 bộ khu tà phù, 10 bộ ta còn có cả 10 bộ ám muội phù xui xẻo nữa. Tiểu Vô Song à, cái lá bùa xui xẻo này là có công dụng gì vậy? Chỉ là sau khi dán lên người thì sẽ tự mình chế tạo ra đó. Ta đoán đây chắc chắn là phù triện tự chế cấp 5 rồi. Ngươi nghĩ ngươi là ai? Ngươi là lão tổ chắc là thái quá mà, ai tin lời hắn thì chắc đầu óc cũng có. Đến đây nào, kích hoạt xem thử đi. Kích hoạt được đúng không? Không phải trước đây ngươi từng làm rồi sao? Cố gắng đem toàn bộ linh khí toàn thân rót vào trong lá bùa xem sao. Chị em là có nguy hiểm đó. Sao lại thế được chứ? Sư huynh, ta chẳng qua cũng chỉ là vì sẽ không có vấn đề gì đâu mà. Làm sao có thể chứ? Đứng ngay ra đó làm gì? Mau chóng hấp thụ bổ sung linh khí đi chứ. Sư phụ, đây đúng là phù lộc cực phẩm thượng hạng mà. Con trai, bình tĩnh lại đi con. Giả sư huynh có điều gì muốn hỏi không? Cứ nói trực tiếp là được rồi ạ. Muội thật là lợi hại quá đi mất. Vô Song sư muội, xin dừng. Trương sư huynh gọi ta có chuyện gì sao? Ở bên ngoài muội đừng có gọi nhầm rắc rối cho ta nữa. Vô Song sư hiện tại trong tông môn có không kẻ cầm đầu chính là hắn ta luôn nói xấu muội trước mặt người trước đây từng xảy ra xích. Ta chẳng thèm chấp nhận, từ giờ trở đi ta sẽ ám sạch vị trí hạng nhất trong các kỳ thi. Hắn ta nhớ kỹ là ta đã giành vị trí đầu bảng trong tất cả các bài kiểm tra lớp này, xem ra thật là hẹp hòi, không thể để hắn ta quá đáng đi cảnh cáo hắn còn đâu mà. Chẳng lẽ cứ để mặc cho hắn kiêu ngạo như vậy sao? Chúng ta dùng cái này trị hắn là được rồi. Cái này có được không đó? Nhưng trước tiên phải kích hoạt nó đã. Để ta thử xem sao. Tiểu Vô Song, cái này rốt cuộc là thứ gì vậy? Nhiều đồ ăn vặt quá đi, không thể tùy tiện lấy ra ngoài được đâu đó. Kích hoạt 2 cực trận pháp và phù triện là được rồi. Được rồi, đừng nói nhảm nữa sư tỷ ơi. Cái quái gì thế này? Trận pháp chính tông đó. Đùa à?
Cái này mà là trận pháp chính tông à? Thay đổi rồi. Chao ơi, đây là thị trấn Ngọc Lâm. Đúng vậy, trữ lượng và nồng độ linh khí của không có sự gia trì mạnh mẽ. Tốc độ hấp thụ linh lực của thành kim thực cũng không được gia trì. Thực muốn kích hoạt dịch vụ cấp cao là sẽ phải chịu chút đau khổ. Thị trấn Ngọc Lâm này có thể giúp ngươi. Không đâu, cái quái gì thế này, tiểu tiên nữ. Vậy vấn đề đến rồi đây. Bây giờ ai sẽ là kẻ mang lại vận xui cho Mạc Lan Y đây? Là nửa đời sau đều không được an sinh. Tất cả mọi thứ nửa đời sau đều không được an sinh. Vâng, nhưng có 2 người có thể đi. Là Danh Dương và Lục Hành Chu. Sao lại là bọn họ? Vận may của họ đã bị Mặc Nhiên cướp mất. Đến cả Thiên Lý Hiển Báo cũng không truyền về bất kỳ tin tức khả quan nào. Trời không quản được. Có lý, ta sẽ gọi họ. Ha ha ha, nhỏ Vô Song thật thông minh. Đây là trận pháp gì? Đừng nhìn trận pháp nữa, là tiểu Vô Song muốn gặp. Các ngươi, Liên sư huynh, Lục sư huynh đã lâu không gặp sư muội, không biết sư muội có việc gì quan trọng không? Cái này các anh đưa cho Mộc Lan. Cô cho chúng ta xem cái gì? Đưa bùa may mắn này cho Mộc Lan. Kỳ Vô Song, ngươi không thể bởi vì không ngờ Mộc Lan vừa có thể tu luyện, các lời đại bọn ta sẽ bỏ qua. Nhưng nếu còn dám hại người, nhất định sẽ không tha. Cái gì? Mộc Lan đâu có ra tay với sư muội, chính sư muội Vô Song mới là người ra tay trước. Vậy ngươi nói xem, Mộc Lan đã làm gì để hãm hại Kỳ Vô Song? Hơn nữa, huynh ấy còn luôn nói Phong Phủ đối đãi với Kỳ Vô Song rất tử tế. Được rồi, đừng cãi nữa. Các ngươi không đi thì quên đi, ta sẽ tự đi. Tiểu Ngũ Cường, ngươi muốn đi hôm nào trời rất gió, không phải họ không nghe sao? Hãy để họ nghe. Đây là Thiên Hoành Phong sao? Đơn giản hơn nhiều so với Trúc Tâm Phong. Thưa cô cũng đến Thiên Hoành Phong một con đường dễ dàng hơn. Chọn đường, leo lên đỉnh Thiên Hành. Đúng là oan gia ngõ hẹp, đi đường nào cũng đụng mặt cô ta. Đến cả nơi không có đường cũng gặp, xui xẻo thật. Không sớm không muộn, nhưng hôm nay đến Phan Phong không phải là vì kho báu đó sao? Trong quá trình vượt ải, linh lực và thần thức của các người sẽ bị gặp nguy hiểm đến tính mạng, thì hãy lập tức bóp nát ngọn ngọc bài có vỡ cũng không sao, chỉ là sẽ bị loại khỏi lần khảo hạch hôm nay. Vâng, đa tạ, chỉ là chuyện nhỏ thôi, đi nào. Đừng theo ta nữa. Hóa ra là con thú con mới sinh này có móng vuốt bị thương. Không tốt báo không được, quên đi. Yên lặng, nếu không ta sẽ không giúp người nữa. Đây là phí y tế. Được rồi, vậy thì ta sẽ không tấn công. Xử lý xong rồi, người đi đi. Đây là mắng ta. Lại mắng, sẽ ăn đuôi của ngươi như đồ ăn nhẹ. Tiểu sư muội, đây có phải là mèo báo mây không? Nó ở chân núi nào vậy? Nó cứ muốn đi theo đệ thì không thể mang nó theo được.
Ai thèm theo ngươi, ta là đang mắng người đó. Chuyện gì vậy? Sao kiếm linh lại đột nhiên kích động? Xin lỗi nha, ta không cố ý đâu. Là ai làm cho những thanh kiếm này nhiệt tình như vậy? Đây là Bạch Trạch mà. Kiến đạo nhân, huynh nhìn nhầm rồi phải không? Con mèo đen này chẳng trắng chút nào cả. Lúc nhỏ ta từng gặp hậu duệ của Bạch Trạch, nhìn có chút giống nhau. Nó chắc chắn có huyết thống Bạch Trạch. Hóa ra là như vậy này. Đệ tìm thấy nó dưới chân núi thân thì chắc tại trời tối quá, nên nhìn nó không được trắng. Nếu nó đã chọn ngươi thì tức là có ngươi nuôi nấng nó cho tốt vào. Vậy thì đệ không khách sáo nữa đâu nhé. Tiểu sư muội tìm ta là vì con Bạch Trạch này sao? Không phải đâu Kiến đạo nhân. Hôm nay muội đến đây để bàn một giao dịch với huynh. Giao dịch gì? Ta dạy ngươi một bộ kiếm pháp. Ngươi bảo đồ đệ của ngươi giúp ta làm hại một người. Muội nói cái gì cơ? Cơ vô song, ta nể mặt sư phụ muội nên không thèm chấp nhận với tâm địa kiểu này là không được đâu nhé. Bộ kiếm pháp này, sao muội lại dừng rồi? Nói tiếp đi chứ. Kiếm pháp này. Cổ trai tu sáu của ta, nó dao động muội rốt cuộc là ai? Kiến đạo nhân, huynh sắp đột phá rồi. Sau khi đột phá sẽ là Vân Lan Thập. Nếu vậy thì sớm muộn gì huynh cũng biết ta là ai. Chỉ bằng ta nói thẳng cho huynh biết ta chính là sư thúc tổ của ngươi. Sao huynh lại không tin chứ? Không thể nào. Sư thúc tổ lão nhân gia đã bế quan làm sao có thể là một đứa nhỏ. Vậy ngươi nói xem, thức thứ 7 của Vân Lan kiếm pháp tên là gì? Làm sao muội biết thức thứ 7 tên là phản phách? Đệ tử nhất khoa bái kiến sư thúc tổ. Đứng lên đi, đệ tử không biết sư thúc tổ Giá Lâm. Chưa kịp nghênh đón xin sư thúc tổ định tội thì không cần đâu. Nhưng lần này ta thực sự có việc cần người giúp đỡ đấy. Sư thúc tổ cứ việc sai bảo. Đừng nói là một việc, dù có là 10 việc hay 100 việc, đệ tử cũng chẳng có gì to tát cả. Chỉ là muốn đồ đệ Lục Hành Chu giúp ta đi làm hại một người. Hả? Thế sao được? Ha ha, sư thúc tổ, người đang đổ đệ đúng không? Tốt nhất là người nên có chuyện gì quan trọng. Nếu không, lão tử sẽ lột ra người già đấy. Mắng như tát nước trước mặt tiểu sư thúc tổ nào nữa. Thật là mất mặt chết đi được. Ôi cha cha. Thì ra là tiểu sư thúc vô song của chào thúc tổ nhé. Vừa nãy là con đùa đấy. Lão sư phụ nóng tính động tí là rút kiếm này. Dạo này tiểu sư thúc khỏe không? Có ai bắt nạt người không? Người muốn ăn gì cứ bảo với sư phụ con nhé. Sư phụ, hóa ra bình thường người là người như vậy sao? Chắc người cũng khác rồi. Cảm ơn con nhé đi ạ. Tiểu sư thúc tổ, chuyện giao dịch người vừa nói lúc này. Ngươi bà để Lục Hành Chu giúp người hại người. Tiểu sư thúc tổ ơi, hai chữ hại người nói giảm nói tránh một chút được không? Đúng vậy đó. Lòng phòng người thì không thể lòng hại người thì không nên có. Cái thằng bé Hành Chu đó lại nó sẽ không nghe lời chúng ta đâu. Thật sự không được sao? Chẳng phải chỉ là hại người thôi sao? Tu chân giới vốn là cả lớn. Tiểu sư thúc tổ vui vẻ mới hay là để con đi làm thay cho? Không được đâu, chuyện này chỉ có Lục Hành Chu hay ta mà đi làm thì đều sẽ gặp xui xẻo. Tiểu sư thúc tổ cứ yên tâm, không sợ xui xẻo đâu. Không phải xui xẻo bình thường đâu nhé, mà là sẽ bị thiên lôi đánh đấy. Ha ha, thế thì thôi vậy, bảo trọng nhé. Hừ, cái gì mà công tử như ngọc chứ? Đúng là xây tất cả đều là giả tạo hết. Nếu không có cách nào thì đánh thua vậy. Ta đi đây, chia kiến thúc, để con tiễn người. Không cần, ngươi mà tiễn ta đâu, không phải thân phận của ta sẽ bị lộ. Bây giờ ta chỉ là một kẻ phế vật, để người ta biết lại chuốc thêm rắc rối cho Vân Lam Tông. Tiểu sư thúc, cơ thể người có chỗ nào không khỏe không? Còn vẫn còn một ít đan dược và bí pháp. Có lẽ có thể giúp được người. Không cần đâu, linh cốt của ta đã bị người ta đào. Có cho thêm đan dược hay bí pháp thì cũng vô dụng thôi. Trừ khi có thể tái tạo lại linh căn. Thảo nào, kiếm thuật của người thông thiên như vậy mà lại không thể bị đào mất linh cốt. Thế thì phải đau đớn đến nhường nào chứ? Vậy mà người vẫn cười nói vui vẻ. Sư phụ và các vị sư thúc quả nhiên không phải là không có lý do. Vị tiểu sư thúc tổ này thật sự khiến người ta phải khâm phục. Mong là không bao giờ phải gặp lại nữa. Đúng là Bạch Trạch vô dụng mà. Ngươi ăn khỏe quá, ta nuôi không nổi đâu. Sao cảnh này nhìn giống trong truyện tranh thế nhỉ? Nữ nhi tức giận mắng nhiếc kẻ phụ tình bạc bẽo trốn tránh không đúng, không đúng. Sao bối cảnh lại bị ngược thế này? Là ta đây, mau mở cửa ra đi. Chia sư tỷ, sao tỷ lại ở đây? Đây chính là khế ước bình đẳng sinh mệnh. Tháo nó ra đi. Ta có thể nghe thấy tiếng người nói rồi. À, ngươi tên là gì vậy? Bạch Trạch thì cứ gọi là Bạch Trạch thôi. Kêu meo meo thế kia, hay là gọi ngươi là Tiểu Miêu? Có tin ta có người rách mặt không hả? Hết meo meo rồi à? Vậy gọi là Bạch Dạ nhé. Từ nay về sau ngươi cứ gọi là Bạch Dạ đi. Cái này là cái gì? Đây là hạt của đan viên, có thể giúp khu trùng và sinh cơ hoạt cốt đấy. Mau ăn bánh đi nào. Nhìn cái bánh này xem, vừa to vừa tròn, có giống hệt cái bánh ngươi vừa vẽ không?
Chẳng lẽ không có cách nào giúp Hành Chu từ chối giúp đỡ rồi? Vì nếu nó ra tay thì sẽ bị thiên lôi đánh. Không được, ta nuốt không trôi cục tức này. Tiểu Vô Song, muội có cảm thấy không? Chúng ta trông cứ như nhân vật phản diện độc ác trong truyện tranh ấy. Muội xem, trong truyện toàn viết thế này. Nhân vật phản diện ghen tị với vận khí của nữ chính, nhưng nữ chính lại là con cưng của thiên đạo, cuối cùng kiểu gì cũng sẽ chiến thắng. Còn nhân vật phản diện kết cục đều thảm hại vô cùng. Tỷ nói cũng có lý đấy chứ. Người trẻ tuổi à, đừng có bốc đồng như vậy. Nếu thiên đạo không cho phép ta lén lút làm trò vậy xấu, thì ta cứ công khai mà đối đầu thẳng mặt luôn là được chứ gì. Tiểu Vô Song, sao muội lại tới đây? Có chuyện gì vậy? Ta muốn hạ chiến thư. Chiến thư gì cơ? Ta muốn quyết đấu một trận với Mạc Nhiễm ở đỉnh Tử Lâm Phong. Muội vừa nói cái gì? Muội muốn quyết đấu với Mạc Nhiễm à? Lại còn là võ đầu sinh. Ôi Tiểu Vô Song ơi, đừng nghĩ quẩn như vậy chứ. Mạc Nhiễm người ta bây giờ đã là luyện còn muội thậm chí còn trận đấu này không phải là muội ta ngày nào cũng ở sau lưng nói xấu. Ta nghe mà phát chán rồi. Cứ hẹn ra đánh một trận ai thua người đó làm rùa rụt cổ. Trước khi ta không dám ló đầu ra thì chính là kẻ hèn nhát rùa rụt cổ. Nghĩ sao thì làm vậy đi. Thế này thì cũng quá tàn nhẫn rồi đúng không? Trò này hay đấy chứ. Ta cũng biết hát bài này rồi nè. Vô Song đợi đó. Quý Vô Song, ta muốn giết ngươi. Ngươi không đánh được hắn đâu. Hả? Ta là tu sĩ luyện khí tầng 5. Hắn đến cả linh căn còn không có. Sao ta có thể đánh không lại hắn? Ngươi cũng thấy thanh kiếm của hắn rồi đấy. Đừng nói ngươi chỉ mới luyện khí tầng 5. Cho dù là trúc cơ chưa chắc đỡ nổi một trong tay hắn. Vậy thì sao? Chẳng lẽ ta thật sự phải ra ngoài chiến không sao? Bọn họ sẽ cười ta là rùa đồ ngốc, không biết bế quan tu luyện à? Cứ nói ngươi đang bế quan đột phá luyện khí tầng 6 là được. Đợi chuyện này lắng xuống, ai còn nhớ đến việc này nữa chứ? Nhỏ Vô Song, sao tên Mạc Lan vẫn chưa đến ứng chiến? Chẳng lẽ hắn thật sự sợ rồi sao? Không đến thì càng tốt, ta chỉ muốn tìm cớ chứ đâu có thật sự muốn đánh với hắn. 3 ngày trôi qua trong trước Mạc Lan vẫn chưa xuất quan ứng chiến. Biệt danh rùa rụt cổ chẳng mấy chốc đã truyền khắp Vân Lan Tông. Kia chẳng phải rùa rụt cổ sao? Các người nghĩ hôm nay Mạc Lan sẽ xuất quan trốn suốt 3 ngày rồi. Nếu hôm nay hắn vẫn không dám ra thì cứ để hắn mang danh rùa rụt cổ cả đời đi. Anh, ha. Là thông báo của Hồng Phúc Phong. Thông báo gì mà nhiều người vây xem thế? $10.000 linh thạch, sao không đi cướp luôn đi? Đúng vậy, chỉ xem một lần mà đã lấy tới 10.000 linh thạch. Hồng Phúc Phong đúng là tham tiền đến phát điên rồi. Cái gì? Chỉ cần vào là được tặng một phúc bảo không cần để ta xem thử nào. Ha. Tiểu Vô Song, người đúng là ngôi sao may mắn của ta. Đây là lô phủ văn cờ bản đầu tiên. Thành công rồi. Trước đây 10 tấm mới thành công được 1 tấm. Giờ tỷ lệ thành công đã tăng gần 30%. Tin tức về truyền thừa của Hồng Phúc Phong nhanh chóng lan truyền Vân Lan Tông, mà cả giới tu tiên chuyên về xếp hàng đi. Bọn ta chỉ muốn xem truyền thừa dù có tốn bao nhiêu linh thạch cũng đáng. Phong chủ đã dặn rồi, đây là truyền thừa của bổn tông, tuyệt đối không được truyền ra ngoài. Bài kiến Thanh Nguyệt lão tổ, bài kiến Diệu Bút lão nhân. Xin hỏi hai vị tiền bối Giá Lâm có mời thông báo với phong chủ bẩm báo rằng ba lão già bọn ta đã tới. Ngoài ra, báo phong chủ thì gọi vị sư đệ vừa tiếp nhận truyền thừa của các ngươi ra gặp. Bọn ta có đại sự cần thương nghị với hắn. Điền tông chủ, chúng ta không cần vòng vo nữa. 3 người bọn ta đều rất hứng thú với bộ truyền thừa. Ra giá đi. Không cần hỏi tông chủ đâu, việc này ta có thể tự quyết. Nha đầu, chuyện này ngươi không thể tự quyết được. Hay là gọi người có thể làm chủ trong tông môn các người tới đi. Đây đều là bảo vật của Vân Tiêu Tông. Tại sao tất cả đều nằm trong tay cô gái nhỏ này? Sao tất cả lại nằm trong tay một tiểu nha đầu như ngươi? Bảo vật của Kỳ Vô Song đều ở trong ngọc bội này là báu vật của ta. Tổ tiên nhà ta từng nói, 3 vị tiền bối đều là những người hào sảng, chắc chắn sẽ không để vãn bối chịu thiệt. Ha, đó là đương nhiên rồi. Tiểu nha đầu, ngươi muốn gì thì cứ nói. Ta muốn 3 thứ. Thứ nhất, bối Liêm trưởng lão, ta muốn mảnh dược điển trong tàn viên xích tiêu châu mà ngài vẫn luôn cất trong tay áo. Thứ 3, Lỗ tiền bối, ta muốn miếng ngọc bội đang đeo bên hông của ngài. Sao ngươi biết trong càn khôn giới của ta có tiền bối? Rốt cuộc là cho hay không cho? Chuyện này, ta phải về bàn với người 3 vị tiền bối đến Vân Nam Tông làm không cho ta một món quà nào. Rất đơn giản, các ngươi cầm phù vào bên trong truyền linh khí là được.
Tiểu Ngô nói ngươi quá giỏi, ba cái đồ cũ kia bình thường keo kiệt. Hôm nay ngươi đã lấy của bọn ta biết bao, chưa đủ sao? Ta cần một mảnh linh điền để trồng linh dược. Ngươi giúp ta tìm một nơi linh khí tốt nhất. Ta muốn trồng thứ này. Đây là hạt giống của linh của. Tổ sư, người sao hạt giống này có vấn đề gì sao? Không, hạt giống này không hề. Đây là hạt giống của thiên nguyên của. Thiên nguyên của. Loại của này chính là tiên. Chỉ cần ăn một miếng, linh thể này đã sinh trưởng vạn năm. Toàn bộ tu tiên giới đều đang tranh đoạt nó. Ta chỉ từng nhìn thấy nó trong cổ tịch của tông môn. Không có gì thần bí, như vậy là vô tình gặp được thôi. Ta sẽ đào một dẫn toàn bộ linh mang đến những loại linh dược của nó phải nảy mầm vào ngày mai. Nước suối bình thường căn bản không có đó thì phải mất tận 100 năm mới có thể tận 100 năm. Nên ta cần loại đó chính là linh tuyền sở hữu sức mạnh sinh. Sau khi tưới lên, trong chỉ 3 ngày sau loại linh tuyền cao nhất của Vân Nam Tông toàn chỉ là sẽ ở lại đây. Cô bé kia, tên là một cái mùi của linh nó còn tốt hơn gấp trăm lần so với tam tổ linh tuyền mà các ngươi ta làm. Ta sẽ đi bắt tên Mặc Lan đó, tìm kiếm linh tuyền, sinh vật chết tiệt, ta phế bỏ hắn. Không tốt, đôi mắt nhìn lại bên cạnh Vô Song là hậu duệ của Bạch Trạch. Ông ấy ngửi thấy mùi linh tuyền của ngươi. Tại sao linh tuyền là của ta? Đó là ngón tay vàng ta mang qua. Hắn không muốn cướp đi. Ngươi không đánh được hắn đâu. Nếu không chúng ta chia cho hắn ta giữ một mạng chút đã. Không thể nào, ta chính là đem linh tuyền đổ cũng không cho hắn. Ta sẽ trốn trong động phủ. Ta xem hắn có thể làm gì ta. Đây là linh trùng mù xuân. Loài giỏi nhất của nó cũng là loại linh khí tốt vừa hay có thể dùng cho khu vườn linh của này. Tiểu sư muội, sư phụ ta bảo ta đem bản tất cả đều gửi cho ngươi, có gì không hiểu ta có thể giải thích. Bản kiếm pháp còn lại của kiếm phong ta cũng có thể cho ngươi xem bất cứ lúc nào. Tiểu sư muội, đây là Bạch Trạch, đây là Phượng Luyện. Hôm nay các người dẫn bọn họ đi khắp trong tông môn, đặc biệt là xung quanh núi Tử Bằng thêm 2 vòng nữa. Nhỏ Vô Song yên tâm, chúng ta nhất định sẽ tìm rõ vị trí của Lâm Tuyền. Phượng Luyện, đừng nghịch nữa, sắp kiệt sức rồi. Hai vị sư huynh đứng đầu nửa lớp vốn định đến trên đường đi, họ tình cờ gặp Vô Song nên đây là linh thú Vô Song, bọn ta đưa nó đi dạo. Thì ra là linh thú của tiểu sư muội, chỉ cần đừng phá rỡ cửa tiệm là muốn chơi thế nào cũng được. Đúng là linh thú của tiểu sư muội, ngoan, không gây rắc rối chút nào. Con mèo xấu xí từ đâu chui ra, cũng dám bén mảng đến địa bàn của ta. Các người dám ra tay với Bạch đại nhân sao? Uy phong lẫm liệt, dung mạo tuấn tú, đứng dưới ánh mặt trời càng không có ác ý đâu, tất cả chỉ là hiểu lầm thôi. Mau nhổ ra. Làm sao có thể? Bởi vì hai linh thú này muốn gia nhập chúng ta. Những linh thú khác nhìn bộ lông của chúng kỳ mới cãi nhau vài câu, không phải chuyện lớn. Ta chỉ hỏi bọn họ đã mắng gì thôi. Cần gì phải chấp nhặt với họ? Muốn giải quyết thì tự mình ra tay đi. Ngươi tự giải quyết đi. Vớ vẩn, ngươi là vua cũng không thể nói ra lời người sao? Tiểu Tổ Tông, ngươi đây là muốn làm tòa án tất nhiên, để kết thúc vụ án, ngươi phải nghe một con ngựa của hai bên nhảm ở đây. Hả? Những linh thú kia mắng ta và tổng cộng mắng 39 lần và nói rằng chúng ta không xứng đáng với con ngựa. Thấy cường giả là nếu hắn đáng bị đánh, chúng ta đều đã hạ thủ rồi. Xin lỗi cô, đó là linh thú đã xảy ra chuyện gì đi nữa. Đây chính là bạn sao dành để bọn chúng ăn nói hàm bảo bối của ta. Vết thương trước đây của móng vuốt này của ngươi đúng là những linh thú tốt nhất. Bọn chúng đều bắt nạt Tiểu Bạch của ta. Xem ra sau này vẫn nên điều phong người ở bên chúng ta. Nếu cô không bảo vệ sau này em rằng sẽ không còn cơ hội gặp giả cuối cùng rồi cũng sẽ rõ. Ngươi vội vã rời đi như vậy là đang sợ điều gì? Đặc trưởng lão, ý ngài là gì? Ta chỉ đưa Bạch oan ức trở về dưỡng thương mà thôi. Ôi, trưởng lão chính là các ngươi nhỏ cứ nói đi. Bạch Trạch không phải là thần thú mang đến tận thế, có thể làm tổn hại. Đây là Bạch Trạch của ta, là hậu duệ chính. Đâu phải con mèo nào cũng có thể sánh với nó. Bạch Trạch, binh sĩ Bạch Trạch phải có nửa đời may mắn. Ông nói con ngựa của ông là Bạch Trạch. Bằng chứng, ta, tất nhiên ta có bằng chứng. Hắn có thể nói ra lời người, đây là có thể làm linh hồn cho. Chỉ có bằng chứng này thôi, lấy nó ra để ta đã sống gần ngàn năm, chưa từng thấy huyết mạch Bạch Trạch. Lưu tông chủ, ta phụng mệnh có vài lời muốn bàn về đan ta. Ngươi tránh trước đi. Được rồi, ta đi trước. Ngươi muốn gì? Ta nói cho ngươi biết, ta là tông không thể làm thế. 10 vị tổ tiên của ngươi có định nghĩa gì? Muốn chứng minh mình vô tội thì đánh tên một vị xong tự nhiên trả lại cho công tử của ngươi. Ngươi cũng không đi cướp, nhanh đây là cơ hội tốt để lấy lòng đại trưởng lão. Linh Tuyền sẽ chỉ nhớ đến ngươi. Đừng tiếc, chỉ 20 chai này thôi. Nhiều hơn không? Nếu anh dám nói, ta sẽ nói với công chúa để loại bỏ ngươi. Yên tâm, ta có thể tự nhiên quay đầu lại.
Tiểu Vô Song, hình phạt này của người thật tốt. 20 bình. Khuôn mặt đau lòng của cô gái đó đứng rồi. Ta muốn đóng cửa đứa trẻ này sẽ giao cho ngươi. Tiểu Vô Song, linh phủ ngươi muốn ta gửi cho ngươi rồi. Cái này cho ta. Ngươi là người bên cạnh Tiểu Vô Song, không thể dài. Sau này chăm sóc tốt cho Tiểu Vô Song biết không? Một trưởng lão Trần Phong chủ. Các ngươi đây là... Ồ, là anh. Chúng ta đến xây một trận dịch chuyển cho Tiểu Vô Song. Mỗi ngày chạy nửa cánh đến lối sau trồng trái cây. Thế còn Tiểu Vô Song nhà chúng ta thì sao? Tiểu Vô Song nhà ta vừa thông minh lại lành lợi. Các người cũng thấy rồi đấy. Cảm ơn ba vị tiền bối. Vất vả rồi. Ha ha, có muốn ăn táo không? Chỉ có mỗi Vô Song đứng ra. Tiểu tử Liêm Nguyên nhà ta ngày nào cũng thử một lá. Chi bằng để hắn đến rót trà cho ngươi, chạy việc vặt cho ngươi. Liêm Nguyên cút ngay ra đây cho ta. Nếu không, ta sẽ đánh gãy chân ngươi. Sau này ngươi cứ ở lại đây, chăm sóc tốt cho Tiểu Vô Song. Nếu người ta thiếu một sợi tóc, ta sẽ lột ra ngươi. Là sư phụ, ta nhất định sẽ bảo vệ tiểu sư muội thật tốt. Vô Song, thiếu cái gì thì gửi tin nhắn về. Ba ngày đã trôi qua. Thằng nhóc kia, ngươi dám nhòm ngó linh cảnh 500 năm của ta, nghĩ ngươi chán sống rồi. Ngô tiên sinh, phải nhận một món quà nào đó để ta coi trọng. Vân khoáng là nền tảng trăm năm của nhà họ Ngô ta. Hôm nay, dù trưởng lão của Vân Lan Tông có mặt ở đây, hòng động đến hắn. Nhỏ Vô Song bị người ta bắt nạt, sao không truyền tin? Nếu bọn ta đến chậm một bước, lỡ con xảy ra chuyện thì phải làm sao? Phương tìm Tuyệt lão tổ, Ngự Thần Tông đến Diệu Bút đạo nhân, sư phụ. Ngô tiên sinh, ba vị tiền bối này là ta mời đến làm có họ. Hôm nay chúng ta tính là bồi thường, cũng không phải là ai bắt nạt ai phải không? Vốn là ta chỉ định để ngươi bồi thường cho ta đã dùng hết 2 tấm linh phù truyền. Những người này đều là trưởng bối, sợ ta bị người khác bắt nạt nên mới đến đây. Dùng một cái thì thiếu một cái. Ta sẽ bồi thường gấp đôi, bao nhiêu linh thạch cũng được, ta trả gấp đôi. Nhưng tiền bối Ngô vừa rồi đập bán hết vào mặt ta, làm ta rất không vui. Ta cũng không tham lam, chỉ cần cho ta quyền sử dụng Vân Nham Tông trong 100 năm là được. Ta sẽ hoàn trả vân khoáng cho nhà họ Ngô các ngươi. Ngô gia ta chấp nhận rút lui. Nếu các người còn không biết điều, ta sẽ lập tức truyền tin về để lão tổ thập lũy đích thân để nói chuyện với các người. Ta đồng ý. 100 năm thì 100 năm. Ta ký khế ước ngay đây. Nói ra thì hôm nay phải cảm ơn Mạc sư tỷ nhiều rồi. Tiểu sư muội nói lời khách sáo quá rồi. Nếu không nhờ Mạc sư tỷ nhất quyết dẫn chúng ta thì Vân Lam Tông chúng đâu dễ dàng lấy được quyền khai thác. Sư tỷ đúng là đại phúc tinh của Vân Lam Tông chúng ta mà. Được lắm, lũ tiện nhân các người. Hóa ra ngươi và Cơ Vô Song là cùng một ruột. Cố ý bày trò để lừa gạt mỏ linh thạch của Ngô gia ta. Mạc Nhiễm, Cơ Vô Song, ta sẽ không bỏ qua chuyện này đâu. 3 ngày sau, tại Vân Lam Tông. Cái con bé ngốc này, sao muộn thế này còn đi lang có linh lời bảo đấy. Mau tìm chỗ mà trốn đi. Con biết rồi, cảm ơn đại nương. Trưởng quầy, cho một phòng thượng hạng hướng ra mặt phố. Là nước của Minh Hải. Con đến rồi à? Ta đã chờ con rất lâu rồi. Lục Hành Chu, ta đến thăm ngươi đây. Chu Nhan, hôm nay ngươi thấy thế nào? Ngươi là kẻ dối trá. Ta không có lừa ngươi. Ngươi chính là kẻ lừa đảo, lừa ta. Đây là người mà ngươi nói có thể giúp tăng tiến tu 6 sao. Nhìn thế nào cũng chỉ là một kẻ ngốc. Ta không ngốc. Chu Nhan, cho ta thêm một chút máu nữa được không? Ta hứa, đây là lần cuối cùng.
Ta không cho ngươi, ngươi là kẻ lừa đảo. Lời ngươi nói chỉ là cắt một chút thôi mà. Tay ta. Cắt đứt cánh tay đó đi. Nếu không, toàn thân ngươi sẽ hóa thành vũng nước đấy. Có phải ngươi đang giấu giếm điều gì không? Lòng bàn tay đầy linh lực, đúng là một tên cẩu thả. Cái này, ngươi đã giết kẻ bất tài đó rồi. Ngươi nghỉ ngơi cho tốt đi, lần sau ta lại đến thăm ngươi. Hoa tặng ngươi. Sao lại tặng ta? Vì người thích. Kể từ khi nhận hoa của ngươi, ta sẽ đáp ứng ngươi một yêu cầu. Ta sẽ đưa ngươi ra khỏi đây, đi tìm gia đình ngươi, được không? Ta muốn đi cùng ngươi. Ngươi không sợ ta cũng lừa lấy máu ngươi như Mặc Nhiên sao? Không sợ. Ngươi tên gì? Nhà ở đâu? Chu Nhan, Chu trong Chu Thần. Không nhớ. Không nhớ nhà ở đâu nữa. Vậy ngươi nhớ gì? Nhớ đến tìm ngươi. Ngươi lại nhận nhầm người rồi. Trước đây nhận nhầm Mặc Nhiên, giờ lại nhận nhầm ta. Ta không nhầm. Ta chính là tìm ngươi. Kẻ đó nói dối ta rằng hắn là ngươi. Được rồi, ngươi không nhầm. Chu Nhan, nếu ngươi không có chỗ nào để đi, thì đi theo ta. Ta tên là Câu Vô Song, sau này xin được chỉ giáo. Tiểu Chu Nhan. Đây là đồ của ngươi. Lấy hết đi. Không cần để lại cho tên Mặc Nhiên đó thứ gì cả. Không gian trữ vật của ngươi không chứa nổi đâu. Cái này không hề nhỏ. Đây là thế giới ảo cảnh. Được rồi, cô nhóc tiểu thư đúng là tiểu thư nhà giàu. Ngươi kéo ta đi đâu vậy? Tiểu Vô Song, sao ngươi lại bắt cóc người về? À, tiểu sư thúc về rồi. Đây là đệ đệ của ta. Ngươi định để hắn ở lại Trúc Thanh Phong sao? Hắn không còn người thân, sau này sẽ theo ta. Đa tạ chủ nhân. Vậy thì ở lại đi. Từ nay ngươi là người của Vân Lam Tông. Tiểu Vô Song, nghe nói ngươi mang về một đứa bé. Để ta giới thiệu. Đây là Trúc Nham, đệ đệ của ta. Lần đầu gặp mặt, miếng ngọc bội hộ thân này có thể đỡ một đòn của cường giả Nguyên Anh. Đa tạ sư huynh. Ở đây có thích không? Sau này nơi này sẽ là nhà của ngươi. Vâng. Ta sẽ bảo vệ ngươi, cho nên đừng sợ. Vâng. Vậy sau này phải nhờ tiểu trư bảo vệ ta nhé. Tiểu Chu Nham, ngươi thấy Trúc Thanh Phong của chúng ta thế nào? Không tệ, nhanh vậy mà đã đạt luyện khí đại viên mãn. Có thể chuẩn bị trúc cơ rồi. Ta đi xem Chu Nham, thêm một giọt tinh huyết sẽ ổn định hơn. Người đâu rồi? Chu Nham đâu? Không có ở đây sao? Đứng lại, đây là Sơn Môn Vân Lam Tông. Người ngoài không được tự ý. Ta là đệ tử của Quý Tông. Mạc Lan Ni, xin tông chủ làm chủ cho ta. Có người đã bắt cóc đệ đệ của ta. Sư tỷ Mạc, tỷ sao dám bắt nạt tỷ? Đệ đệ ngốc của ta đã bị người ta bắt đi. Nó chân yếu, đầu óc cũng không được minh mẫn rồi. Ta tận mắt nhìn thấy nó đi cùng Thất Sư muội. Đi, mau đến gặp tông chủ. Hôm nay nhất định phải đòi lại công bằng. Người nói chị Vô Song bắt cóc đệ đệ của Mạc Lan Ni. Có chứng cứ không? Bẩm tông chủ, đệ tử nguyện làm chứng. Đệ đệ của sư tỷ Mạc đã thoát nạn ruột già. Sao có thể cần tông chủ không thiên vi? Hãy gọi tên ngốc đó ra đối trước ngay. Ngươi vừa gọi nó là gì? Nói lại xem. Ta Tông môn Quý Vân Lam Tông, điều 3656. Xúc phạm đồng môn, phạt một roi giới luật. Người đánh lén ta, đó không phải đánh lén, là do thực lực ngươi không bằng. Đừng kiếm cớ nữa. Bẩm tông chủ, Chu Nham là đệ đệ ruột của ta, từ nhỏ trí tuệ đã không được bình thường.
Vài ngày trước vô tình đi lạc khỏi nhà, không ngờ lại được Kỳ Tiểu Ngữ đưa về Quý Tông. Xin tông chủ cho phép ta đưa đệ đệ về. Chu Nham, đi theo tỷ về nhà nhé. Mọi người xem, tỷ tỷ ruột cũng đến rồi. Chính Đường Sự cũng nhận ra trả người. Ta, Mạc Lan Y, xin thề, suốt 10 năm qua ta luôn chăm sóc yêu thương nó như em ruột. Nếu có nửa lời gian dối, xin trời giáng lôi phạt. Đã dám thề như vậy, chắc chắn là thật rồi. Kỳ Vô Song, mau trả người đi. Sao không thể tiếp đi? Lấy tính mạng mẫu thân người già mà thề rằng gia đình ngươi chưa từng lợi dụng Chu Nham. Dựa vào đâu mà ta phải thề? Bởi vì đây là Vân Lam Tông. Nhân tiện, mọi người xem đây là gì? Chu Nham, ta đến thăm đệ đây. Hôm nay đến lúc lấy máu rồi. Anh, các người dám giăng bẫy ta. Cái gì mà lưu ảnh thạch chứ? Chẳng qua chỉ là trò giả tạo của ngươi. Bây giờ chứng cứ cũng đã biến. Thế nào xem ngươi còn nói gì được nữa? Đã đi, sao không giết được nữa? Loại lưu ảnh thạch này, tông môn đã chuẩn bị cho ta. Ngươi diễn đủ chưa? À đúng rồi, ban đầu ta còn định chia cho một giá các ngươi vài phần. Khi nói các ngươi luôn tìm kiếm kẻ vô dụng kia mà. Đừng gửi nhầm cho ta. Ta thừa nhận, ta đã nói dối. Chu Nhan không phải là ta, là Khắc Thanh mà Mặc Gia ta mời tới. Là ta nhất thời bị mai trướng, muốn lừa hắn quay về tiếp tục làm Khắc Thanh. Ta đang quá coi trọng chuyện đó. Vậy nên hiện tại ngươi đang lừa dối chúng ta sao? Sao có thể như vậy được? Được rồi, ta cũng không muốn bắt nạt ngươi. Chỉ cần hôm nay ngươi đáp ứng ta một chuyện, ta sẽ bỏ qua chuyện này. Thế nào? Được. Thật sao? Đương nhiên. Anh, tu sáu của ta, cảnh giới của ta. Được rồi, ta tha thứ cho ngươi. Viết một bản nhận biết rõ chuyện ngươi chia rẽ Mộc Lan chuyện ở giữa đồng môn cũng phải ghi rõ. Sau đó cho lên cấp môn cho hai. Chu Diên đã học ở Mộc Gia các ngươi tổn thương và đánh phải bồi thường theo tiêu chuẩn cao nhất. Mấy vị sư huynh này bị các ngươi lợi dụng tinh thần của họ, các ngươi cũng phải bồi thường. Sư tỷ, chúng ta biết sai rồi, xin lỗi tỷ. 3 năm tới chúng ta sẽ nghe theo sự sắp xếp của tỷ. Như vậy còn tạm được. Ngày mai bắt đầu đến trước phòng báo danh. Trước tiên đi dọn phân cho lên trùng. Ngươi ở nhà trông chừng mấy con heo, ta sẽ đến Mộc Gia một chuyến. Là ngươi. Ngươi muốn gì? Ta đã làm chứng cho các ngươi rồi. Ngươi không muốn biết lai lịch của chính mình sao? Năm ngươi 10 tuổi, mẫu thân ngươi là An Như Mi đã tự tay đào đi linh căn của ngươi, dâng cho Mộc Gia, để đổi lấy kim đan giúp bà ta giữ mãi thanh xuân. Sao có chuyện trùng hợp đến vậy? Cha ngươi biết chứ? Đệ ngươi cũng biết. Cả nhà bọn họ đều biết, chỉ có mình ngươi là biết. Ta cho ngươi hai lựa chọn. Thứ nhất, tiếp tục ở lại cho đến khi ngươi biết rõ chân tướng, tàn sát cho ma ngươi và vợ ta sẽ thiên ngươi. Thứ hai, theo ta về Vân Lam Tông, làm đệ ta sẽ giúp ngươi tẩy tùy, làm lại từ đầu. Tại sao ngươi lại giúp ta? Bởi vì ta không muốn nhìn thấy thiên hạ phải chôn cùng với đám rác rưởi nhà các ngươi. Người này, ta nhận. Coi như là quả đáp lễ cho việc Mộc Gia dám đắc tội với ta. Từ nay về sau, hắn không còn liên quan gì đến Mộc Gia các người nữa. Tiện nhân, ngươi dám phản bội Mộc Gia. Lẽ ra ta không nên giữ ngươi lại. Đây là chân ngôn phù, nói dối một lời, ngươi sẽ nổ tung. Giờ thì, hãy nói cho hắn biết, ngươi có từng yêu nó không? Cảm ơn vì đã sinh ra ta và nuôi dưỡng ta khôn lớn. Hôm nay, ân tình đó đã dứt. Vậy thì, gọi là di hồn bước khởi đầu hoàn toàn. Từ nay về sau, ngươi sẽ theo họ ta. Đổi tên, đổi cả họ. Được, từ nay đều là người một nhà, đừng quỷ đó nữa. Về tinh dưỡng thương thế trước đi, hãy cứ an tâm dưỡng thương. Tiểu tử, người đã trở về rồi, chúng ta sắp bị bọn quỷ ăn thịt cả rồi. Đây là xe lăng cơ khí, từ nay về sau, nó là đôi chân là người của chúng ta. Sư phụ, chúc Hương Phong sắp thành sân tập bơi rồi. Được rồi, mọi người đi ăn cơm trước đi. Tiểu tử, nhìn xem chiếc xe lăn mới sư phụ làm cho người này, không chỉ có thể bay, mà còn có thể tự động phóng. Sau này không cần ai đẩy nữa. Cảm ơn sư phụ, nhưng con vẫn muốn đẩy huynh ấy. Huynh ấy quen rồi. Ha ha ha. Phong ấn bị lỏng rồi, không ổn rồi. Thứ bị phong ấn bên trong sắp thoát ra rồi. Thứ bị phong ấn trong thú thần phong sắp xuất thế rồi.
Mọi người theo ta đến thú thần phong. Phong ấn đã yên ổn suốt 300 năm. Hôm nay tuyệt đối không được xảy ra sai sót. Xong rồi. Nếu thứ đó thoát ra, cả Thanh Vân Kiếm Tông sẽ bị san bằng. Ta còn chưa kịp dùng cái đỉnh luyện khí mới nữa. Sao các vị thái thượng trưởng lão đều tới đây? Thứ bên trong sắp thoát ra rồi. Con đứng ngây ra đó làm gì? Mau ra cố phong ấn. Bẩm đại trưởng lão, không phải phong ấn xảy ra vấn đề, là địa hỏa thú của Lạc trưởng lão xuống Dung Nhân tắm. Dung Dung chỉ đi tắm thôi mà. Sao lại gây ra động tĩnh lớn thế? Hôm qua nó ăn quá nhiều linh quả, bị táo bón, lăn lộn trong hồ dung nham cả đêm. Chúng ta cũng không cản nổi. Ha ha ha. Thì ra là con bé này. Nào, ăn chút linh thạch đi. Ăn xong sẽ dễ chịu hơn. Vô Song à, con với Dung Dung thật có duyên. Có muốn gia nhập Vạn Luyện Phong không? Kho báu của ta có đủ loại bảo vật. Ha ha ha. Được đấy. Ai cũng biết Vạn Luyện Phong có kho báu lớn nhất tông môn. Mấy lão già này chỉ vì địa hỏa thú bị táo bón huy động cả tông môn, nói ra thật mất mặt. Ha ha ha. Nếu con đến Vạn Luyện Phong, ta sẽ cho con vào kho báu chọn bảo vật, là tiên khí nhận chủ. Cơ Vô Song, vận may của ngươi đến đây là hết rồi. La sư bá, cho con xem chiếc thuyền nhỏ kia. Trông nó không giống linh khí bình thường. Thứ này sao? Đây là món đồ cũ nát do đệ tử nộp đêm mấy chục năm trước, bị bỏ ở khu linh khí hạng D mãi chẳng ai cũng tưởng chỉ là món đồ chơi vô dụng. Không, nó không phải linh khí bình thường. Đây là một kiện bán tiên khí. Khí tức dao động rồi. Là dao động không gian. Trời ơi, may mà mấy chục năm nay nó vẫn nằm yên ở đây. Nếu bị người khác đổi mất, ta chỉ biết khóc ròng. Cảm ơn con, Vô Song. Con đúng là phúc tinh của Vạn Luyện Phong. La sư bá, chiếc thuyền đó là ta nhìn thấy trước. Ta vừa tích đủ điểm cống hiến, đang định đến đổi lấy. Ngươi là đệ tử Phong nào? Tên gì? Đứng đây nửa ngày chẳng chọn gì. Đợi người khác lấy ra lại nói mình thấy trước. Sư phụ ngươi dạy ngươi như vậy sao? Công khai cướp đồ của người khác. Có còn biết phép tắc không? Còn hai người nữa, hắn là ai? Ai cho các người dẫn đệ tử ngoại muốn vào là vào sao? Bẩm sư bá, hắn là Mặc Ly của Tử Tiêu Phong. Bọn con chỉ tiện đường dẫn hắn tới, thật sự không thân với hắn. Sư bá, con thật sự thấy nói trước mà. Đủ rồi. Vạn Luyện Phong không chào đón kẻ tân thuật bất chính. Nếu còn để ta thấy ngươi làng vàng ở Vạn Luyện Phong, ta sẽ trực tiếp tìm sư phụ ngươi tính sổ. Khốn kiếp. Cũng không nhìn xem đây là địa bàn của ai, dám đến Vạn Luyện Phong cướp đồ. Đúng là chán sống. Khoan đã, để Dung Dung tiện các ngươi xuống núi. Tên nhóc đó chạy nhanh lắm, đừng để hắn lẻn quay lại. Ha ha. Mặc Ly chắc chắn đã nhận ra rồi. Hắn sẽ không dễ dàng từ bỏ đâu. Dung Dung là địa hỏa thú của Vạn Luyện Phong. Đừng để kẻ đó nhắm vào ngươi. Dung Dung, về đây. Ta có chuyện muốn dặn ngươi, nhất định phải ghi nhớ. Chuyện này liên quan đến tính mạng của ngươi.